Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học thành nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em học sinh luôn theo dõi, ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 11 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ học bài tiếp theo trong sách giáo khoa toán lớp 10 kết nối tri thức với cuộc sống. Chúng ta sẽ học bài số 2, tập hợp và các phép tính trên tập hợp. Thì ta phải biết thế nào là tập hợp: tập con, tập hợp bằng nhau, tập rỗng, rồi hợp, giao, hiệu của hai tập hợp, phần bù của một tập con, biểu đồ ven. Thì ta làm phần khởi đầu này các em. Câu lạc bộ lịch sử có 12 thành viên, không có hai bạn nào trùng tên. Tổ chức 2 chuyên đề trên một phần mềm họp trực tuyến. Tên các thành viên tham gia mỗi chuyên đề được thể hiện trên màn hình như hình 11 này. Người ta hỏi rằng có bao nhiêu thành viên vắng mặt trong cả 2 chuyên đề nhỉ? Chuyên đề 1 là gồm có bạn Năm, Hương, Chi, Tú, Bình, Ngân, Khánh. Chuyên đề 2 thì Hương, Chi, Tú, Khánh, Bình, Hân, Hiền, Lam. Thì đây là có 12 bạn, nhưng mà đây có 7 bạn là tham gia chuyên đề 1. Rồi đây là có 8 bạn tham gia chuyên đề 2. Bây giờ người ta hỏi là có bao nhiêu thành viên vắng mặt trong cả 2 chuyên đề này. Bài học này sẽ giúp em trả lời câu hỏi trên bằng kiến thức cơ bản về tập hợp và các phép toán trên tập hợp. Thì đối với cái bài này các em, thì mình phải lập một cái bảng. Như vậy muốn biết có bao nhiêu bạn vắng mặt thì ta phải lập cái bảng này các em. Chuyên đề 1 có các bạn này: Nam, Hương, Chi, Tú, Bình, Ngân, Khánh. Rồi chuyên đề 2 có là Hương, Chi, Tú, Bình, Khánh, Hiền, Lam, Hân. Đây ta có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bạn tham gia 1 hoặc 2 chuyên đề. Nhưng mà trong khi đó người ta nói là có 12 thành viên. Như vậy là người ta thấy dễ thấy có 10 bạn tham gia một chuyên đề hoặc cả 2. Vậy có 2 thành viên vắng mặt trong 2 chuyên đề đó. Như vậy đáp số của mình là có 2 thành viên vắng mặt. Ta qua phần 1. Các khái niệm cơ bản về tập hợp. A. Tập hợp. Hoạt động 1. Trong tình huống trên, tập A gồm: tập A là tập hợp những thành viên tham gia chuyên đề 1. Thành viên chuyên đề 1 là tập A đây. B là tập hợp những thành viên tham gia chuyên đề 2. Nam, câu A, Nam có là phần tử của tập A không? Như vậy mình thấy Nam có trong A nè. Như vậy Nam thuộc A. Nam là thuộc A nha. Thuộc là mình ghi cái dấu như vậy các em. Ngân có là một phần tử của hợp tập B không? Như vậy mình thấy Ngân thì nó ở trong A, nhưng mà Ngân thì nó không có trong B. Như vậy Ngân không thuộc tập hợp B. Như vậy mình ghi là Ngân không thuộc B. Đó. Hãy mô tả tập hợp A, tập hợp B bằng cách liệt kê. Thì mình sẽ liệt kê như thế này các em. Tập hợp A sẽ bằng, có bằng bao nhiêu bạn thì mình ghi ra đây nè: Nam, Hương, Chi, Tú, Bình, Ngân, Khánh. Nam, Hương, Chi, Tú, Bình, chấm phẩy ra em.
Năng Khánh. Tập hợp B cho là Hương Chi Tú. Hương Chi Tú, Khánh Bình, Hân, Hiền Lam. Ta qua phần tiếp theo các em. Hoạt động 2. Cho tập hợp C bằng châu Á, châu Âu, châu Đại Dương, châu Mỹ, châu Nam Cực, châu Phi. Câu A, hãy chỉ ra tính chất đặc trưng cho các phần tử của tập hợp C. Tính chất đặc trưng của các phần tử của tập hợp C là các châu lục trên trái đất. Tập hợp C có bao nhiêu phần tử? Mình dùng phương pháp đếm 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tập hợp C có 6 phần tử. Có thể mô tả tập hợp bằng một trong hai cách sau. Cách 1, liệt kê các phần tử của tập hợp. Cách 2, chỉ ra tính chất đặc trưng cho các phần tử của tập hợp. A thuộc S, phần tử A thuộc tập hợp S. A không thuộc S, phần tử A không thuộc tập hợp S. Ta qua phần ví dụ. Cho D bằng N là thuộc số tự nhiên. N là số nguyên tố và N lớn hơn 5, nhỏ hơn 20. Viết tập hợp D bằng cách liệt kê các phần tử. Tập hợp D có bao nhiêu phần tử? Như vậy mình ghi D sẽ bằng. Mà đây người ta cũng có làm rồi các em. D lớn hơn 5 tức là D phải bằng 6, bằng 7. Nhưng mà nó là số nguyên tố nữa. D là số nguyên tố này. Cho nên nó không thể là 6 được, mà nó phải là 7. Số nguyên tố là số chỉ chia hết trên nó và chính nó và số 1 mà thôi. Như vậy nó sẽ là 7 nè, 11, 13, 17, 19, nhỏ hơn 20, đến 19 là hết. Như vậy tập hợp D có 1, 2, 3, 4, 5 phần tử. 5 có thuộc phần tập hợp D hay không? 5, 12, 17, 18, số nào thuộc tập hợp D, số nào không thuộc tập hợp D. Như vậy ta thấy số 5 là không thuộc tập hợp D. Ta ghi là không thuộc D. 12 thì không thuộc luôn. 17 thì thuộc. 18 không thuộc. Chú ý, số phần tử của tập hợp S được ký hiệu là NS. Chẳng hạn tập hợp A trong hoạt động 1 có số phần tử là 7, ta viết NA là bằng 7. Số nào thuộc tập nghiệm của phương trình x bình phương cộng 1 bằng 0? Ta thấy phương trình này là phương trình vô nghiệm. Bởi vì x bình phương bằng trừ 1 là vô lý rồi, x bình phương là một số không âm. Rồi là cộng cho 1 nữa, nó lớn hơn 0, không bằng 0 được. Cho nên người ta nói nè, không có số nào vì phương trình vô nghiệm. Tập hợp không chứa phần tử nào gọi là tập rỗng, ký hiệu là rỗng. Chẳng hạn các nghiệm của phương trình x bình phương cộng 1 bằng 0 là tập rỗng. Tập hợp những người sống trên mặt trời là tập rỗng, vì trên đó không có ai sống hết. Luyện tập gọi S là tập nghiệm của phương trình x bình trừ 24x cộng 143 bằng 0. Thì phương trình này mình bấm ra nó sẽ có hai nghiệm của em. X sẽ bằng 11 và x sẽ bằng 13. Vậy các mệnh đề sau đúng hay sai? 13 thuộc S. 13 thuộc S là thuộc đúng. Đúng không? Như vậy mình sẽ có S nè. S sẽ bằng 11 chấm phẩy 13. S 13 thuộc S đúng. 11 thuộc S đúng luôn. Và NS bằng 2 là cũng đúng luôn. Ta qua B, tập hợp con. Gọi H là tập hợp các bạn tham gia chuyên đề 2. Trong tình huống mở đầu có tên bắt đầu bằng chữ H.
Các phần tử của tập H có là phần tử của tập B trong hoạt động 1 hay không? Như vậy mình coi đây các em. H trong chuyên đề 2 này là Hương, Hiền, Hương, Hân, Hiền. Hương, Hân, Hiền. Như vậy tập hợp mà các phần H này thì nó nằm ở trong cái tập hợp chuyên đề 2 này, tập hợp B này. Như vậy tập hợp H này thì các phần tử của tập hợp H thì các phần tử của tập H là phần tử của tập E trong hoạt động 1 nha. Rồi qua trang tiếp theo thì người ta mới nói nè, nếu mọi phần tử của tập hợp T đều là phần tử của tập hợp X thì ta nói T là một tập con của S và viết T là con S. Đọc là T chứa trong S hoặc T là tập con của S. Thay cho T con S ta còn viết là S chứa T. Đọc là S chứa T. Ký hiệu T đây là không phải là con của S, để chỉ là T không là tập con của S. Nhận xét từ định nghĩa trên, T là tập con của S nếu mệnh đề sau đúng. Với mỗi x thuộc T thì suy ra x thuộc S. Quy ước tập rỗng là tập con của mọi tập hợp. Người ta thường minh họa một tập hợp bằng một hình phẳng được bao quanh bởi một đường kính, gọi là biểu đồ Venn, hình 1,2. Minh họa T là tập con của S như hình 1,3. Như vậy T đây nó nằm trong S, gọi là T là con của S. Ví dụ 2 cho tập hợp S bằng 2, 3, 5. Những tập hợp nào sau đây là tập con của S? Tập S1 bằng 3 này chính là con của S. S1 bằng 3 là con của S. S2 là 02. 02. Như vậy có phần tử 0 này không thuộc S, cho nên là S2 không phải là con của S. S3 có phần tử 35 nằm trong S. Vậy S3 là con của S. C. 2 tập hợp bằng nhau. Hoạt động 4. Sơn và Thu viết tập hợp các số chính phương nhỏ hơn 100 như sau. Sơn viết S bằng 0, 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81. Thu viết T bằng N thuộc N là số nguyên. N là số chính phương, N nhỏ hơn 100. Hỏi bạn nào viết đúng. Như vậy số chính phương là số bình phương của một số. Thì số 0 là bình phương của 0, 1 là bình phương của 1, 4 là bình phương của 2, 9 là bình phương của 3, 16 là bình phương của 4, 5 bình phương bằng 25, 6 bình phương bằng 36, 7 bình phương bằng 49, 8 mũ 2 bằng 64, 9 mũ 2 bằng 81. Như vậy cả hai bạn này đều viết đúng. Hai tập hợp S và T được gọi là hai tập hợp bằng nhau nếu mỗi phần tử của tập T cũng là phần tử của tập S và ngược lại, ký hiệu là S bằng T. Như vậy S con T và T con S thì S sẽ bằng T. Ví dụ 3 cho hai tập hợp C bằng N thuộc số tự nhiên. N là bội chung của 2 và 3. N nhỏ hơn 30. D là bằng N thuộc N lớn. N là bội của 6 và N nhỏ hơn 30. Chứng minh C bằng D. Các số bội chung của 2 và 3 là cái số mà chia hết cho 2 và 3. Thì đó là chính là số 0, số 6, số 12, số 18, số 24. Rồi số 30 nhưng mà nhỏ hơn 30 nên ta lấy tới 24. Bội của 6 mà nhỏ hơn 30 là 0, 6, 12, 18, 24. Vậy ta có C sẽ bằng đây, D sẽ bằng đây. Vậy C sẽ bằng D. Luyện tập 2. Giả sử C là tập hợp các hình bình hành có hai đường chéo vuông góc. D là tập hợp các hình vuông. Các mệnh đề sau đúng hay là sai? Luyện tập 2. Giả sử C là tập hợp các hình bình hành có hai đường chéo vuông góc. D là tập hợp các hình vuông.
Như vậy C là tập hợp các hình thành có hai đường chéo vuông góc. Như vậy C là tập hợp các hình thoi. Hình bình hành mà có hai đường chéo vuông góc là hình thoi. C là tập hợp các hình thoi, D là tập hợp các hình vuông. Nhưng mà hình thoi mà có hình vuông. Bởi vì hình thoi chưa chắc là hình vuông. Hình vuông là hình thoi có một góc vuông. Như vậy hợp động đây là sai. Và hình vuông chứa hình thoi là đúng. Như vậy C bằng D, hình thoi mà bằng hình vuông là sai. Ta qua phần 2. Các tập hợp số. Tập hợp các số tự nhiên n bằng 0, 1, 2, 3, 4 vân vân. Tập hợp các số nguyên Z gồm các số tự nhiên và các số nguyên âm. Z bằng trừ 2, trừ 1, trừ 3, trừ 2, trừ 1, 0, 1, 2, 3. Tập hợp các số hữu tỉ Q gồm các số viết được dưới dạng phân số A trên B. Với AB là thuộc số nguyên, B khác 0. Số hữu tỉ còn được biểu diễn dưới dạng số thập phân hữu hạn hoặc vô hạn tuần hoàn. Tập hợp các số thực R gồm các số hữu tỉ và các số vô tỉ. Số vô tỉ là các số thập phân vô hạn không tuần hoàn. Hoạt động 5. Các mệnh đề sau đúng hay sai? Mọi số nguyên đều viết dưới dạng phân số. A. Mọi số nguyên đều viết được dưới dạng phân số là đúng. Đó là phân số mẫu số là bằng 1. Tập hợp các số thực đều chứa tập hợp các số hữu tỉ là đúng. Và nhìn cái biểu đồ ven đây em. Tập hợp số thực này chứa Q này là số hữu tỉ này. Mọi số nguyên đều viết dưới dạng số, phân số là đó có mẫu số là 1. Tồn tại một số thực không là số hữu tỉ. Cũng đúng luôn. Ví dụ căn 2 nó đâu là số hữu tỉ đâu. Mối quan hệ giữa các tập hợp số n thì con của số tự nhiên, con số nguyên, con của số hữu tỉ và con của số thực. Ví dụ 4. Hãy xác định tính đúng sai của các mệnh đề sau. 3,274 thuộc Q là đúng. Căn 2 là thuộc số vô tỉ là thuộc số thực luôn là đúng. 3/4 đây là không phải thuộc số nguyên. Cái này là sai. Đây người ta không có giải ra các em. Luyện tập 3. Cho tập hợp C bằng trừ 4, 0, 1, 2. Các mệnh đề sau đúng hay sai? C là con của số nguyên. Như vậy đây toàn là số nguyên. Như vậy là đúng. C là tập con của N. Vì N là số lớn hơn hoặc bằng 0. Ở đây có số âm. Như vậy sai. C là tập con của R thì bất cứ số nào cũng là số thực. Nên đúng. Qua trang tiếp theo. Các tập con thường dùng của số thực. Hoạt động 6. Cho hai tập hợp C bằng x thuộc số thực, x lớn hơn bằng 3 và D là bằng x thuộc số thực và x lớn hơn 3. Các mệnh đề sau đúng hay sai? C, D là tập con của R. C, D là các tập con của R. Như vậy tất cả các số thực đều là con của số thực hết. Như vậy đúng. Với mọi x thuộc C, C là x thuộc D. Ví dụ như trong C này có x bằng 3 nè. Nhưng mà trong D này không có x bằng 3. Như vậy số 3 thuộc C nhưng không thuộc D. Như vậy mệnh đề này sai. Số 3 thuộc C nhưng mà đâu có thuộc D. 3 thuộc C nhưng 3 không thuộc D. Đúng. C bằng D không bằng được. Ở đây có số 3 mà đã có số 3 mà đây không có số 3. Là sai. Một số tập con thường dùng của tập số thực R. Khoảng AB thì x thuộc R, x lớn A nhỏ hơn B. Người ta ký hiệu như thế này các em. Khoảng A đến cộng vô cùng thì đây. Khoảng trừ vô cùng đến B. Đoạn AB x lớn hơn bằng A nhỏ hơn bằng B. X lớn hơn bằng A nhỏ hơn B. Đây là nửa khoảng.
x lớn hơn a nhỏ hơn x lớn hơn a nhỏ hơn bằng b. Đây là x lớn hơn hoặc bằng a, x nhỏ hơn bằng b. Đây là toàn là nửa khoảng. Ký hiệu vô cùng đi, đọc là dương vô cực hoặc dương vô cùng. Ký hiệu này đọc là âm vô cực hoặc âm vô cùng. AB gọi là các đầu mút của đoạn khoảng hay nửa khoảng. Như vậy AB này người ta gọi là cái đầu mút. Ví dụ 5. Viết các tập hợp sau dưới dạng các khoảng, đoạn, nửa khoảng trong R rồi biểu diễn trên trục số. G là những số x là thuộc số thực, x lớn bằng 2 nhỏ bằng 7. Đây, như vậy đây là đoạn đó các em, lớn bằng 2 nhỏ bằng 7, còn phía ngoài này là nhỏ hơn 2 lớn hơn 7 thì gạch bỏ. X D bằng x thuộc R, x nhỏ hơn 2. Nhỏ hơn 2 đây là nửa khoảng. Câu số luyện tập 4. Hãy ghép mỗi dòng ở cột bên trái với một dòng thích hợp ở cột bên phải. X thuộc đoạn 25 tức là x lớn bằng 2 nhỏ bằng 5. X lớn bằng 2 nhỏ bằng 5 đây. Đây là x lớn hơn 2 nhỏ hơn hoặc bằng 5. Như vậy nó là đây. Đây là x lớn hơn hoặc bằng 7. Lớn hơn bằng 7 đây. Đây là x lớn hơn 7 nhỏ hơn 10. Đây. Và bài này khá dài các em. Bài học của chúng ta đến đây tạm ngưng. Và thầy sẽ làm tiếp theo trong cái clip sau là các phép toán trên tập hợp. Xin chào tạm biệt tất cả các em và hẹn gặp lại các em trong clip sau. Và các em nhớ luôn theo dõi clip của thầy sẽ ra toàn bộ các clip trong sách giáo khoa này các em, và các nhiều cuốn sách nữa. Cho nên các em hãy giới thiệu các bạn cùng xem nha các em, và subscribe kênh cho thầy nhé. Thầy cảm ơn rất nhiều. Xin chào tạm biệt tất cả các em.